Hello. Ok. Ui, không để ý, tí là mất mic. Ui, lâu lắm rồi không live mọi người ạ. Được rồi, vô đi. Lâu lắm rồi không live. Chắc phải được mấy tháng rồi nhỉ. Nay ta sẽ chơi lại từ game mọi chơi lại mình tiếp tục con tên gì quên mẹ rồi. Từ từ quên nhớ lại cái tên cái Kingdom Come Deliverance. Đợt trước mình chơi được 2 phần, được hai tập rồi. Mình lười quá mình không live, mấy này không chơi vậy luôn á. Thằng chơi Valorant này lại quay trở lại chơi, không ai chơi cùng nữa thì mình lại ngồi chơi một mình vậy. Lại tiếp tục chơi với tự game như vậy, hợp lý. Vừa live luôn, phát triển liên tục. Uầy, dạo này chơi Valorant có cả mớ video chưa thèm edit nữa. Đúng là buổi chiều nói cắt video ra mà quên chưa cắt nữa. Mấy video trong Valorant cắt ra chứ không ở cái ai đó tự xóa mất. Cái tuần trước mình hình như là mình chạy về đây à, nhiệm vụ làm đâu nhỉ? Đây, đợi chết. Ui, mới chơi đến đây thôi á. Tìm tên cướp.
Tức là đợt trước cái nhiệm vụ này là đợt trước mình đi đi dọc con sông, đúng rồi, cái nhiệm vụ ở chỗ tìm người chết ở chỗ neo hút đúng không? Xong rồi đi tìm bọn làm gì thang gì ấy ở gần bờ sông nè, đó đi một vòng lên tới trên này tìm thấy thằng nào ở trên này rồi. Bây giờ tìm cái thằng tên cướp nữa hút tới trên này xa đấy. Ừ nha. Cao hết rồi nhìn xấu nha. Chắc tại lâu rồi không chơi. Hay cho con chó đi theo. There's the good doggy. That's my boy. Look what I've got. You'll love this. Ủa mình nhớ mình cài việc khóa rồi mày. Đúng có việc khóa mà. Tít bro. Lên. Vẫn còn đi con ngựa phèn này. Ok, chúng ta sẽ đi làm nhiệm vụ chính vậy. Di chuyển. Let's go. Lâu ngày không chơi giờ quên hết rồi. Không nhớ cách đánh luôn á. Tí xem lại mấy cái combo chứ không quên hết. Cho ít nhạc nền đi. Giờ này mình lời nói đó. Đang buổi đêm mà. Đây trong nước đây. Ok. Sorry, tap cái nó chưa lót được map. Ok, trở lại này. Đây rồi. The fuck? You talk to me? What you want, bro? Mày muốn nói chuyện với tao? Mày đúng không? Muốn cái gì? You're the young fellow who came here from Scarlet, half dead, aren't you? Đúng vậy, đúng là tao rồi đấy. Phải, đó là tôi. Yes, that'll be me. Why? The lady of the castle was Chủ nhân asking tòa nhà đang after tìm you. cậu. She Và muốn wants nói to chuyện với talk cậu. to you. Tôi sẽ I'll gặp go and see bà ấy. her then. Cảm ơn. Thank you. Very well. Don't make her wait. Tốt lắm, đừng khiến bà ấy phải chờ. Một lòng vì quý cô. Phu nhân đâu? Ôi, cái bà phu nhân này hiền dễ sợ luôn. Phu nhân đâu nhỉ? Ngày xưa bà giúp cái đợt mình vừa bị mất cái ngôi làng, thì bà ấy giúp mình nhiều. Phu nhân có ở đây không? Nơi riêng tư. Phu nhân có ở đây không? Can I go in? Greetings. God Hy save vọng my mọi lord. chuyện của lãnh địa I của hope ngài things vẫn are ổn. peaceful in your fiefdom. Peace? Peace is rare in these times. But right now I'm more troubled by politics than Mình warfare. chỉ chính trị hơn là What's quân sự. wrong? Có chuyện gì thế? The monastery stalled the đã dừng purchase mọi of chuyện stone trong and trong đá everything của những connected liên to quan the đến việc building xây dựng. project. Bây giờ ta đang phát hiện này, đó là And chất now I lượng của find mấy out khối đá đó. it's because of the Trên nó nói quality thế, of the ta stone không tin là blocks, nói ra cả. or so they say. I don't believe a Ta word. cho rằng chúng ta muốn trục lợi It từ looks ta. like profiteering Một to nhiệm me. vụ vậy ta. Mấy khối đá What do đó they có say vấn đề is gì wrong with vậy? the stone? Supposedly, there was an accident when one of the stone blocks broke loose, fell, and killed someone. But the quarrymaster swears by all the saints it isn't possible. He says he sends only the best stone, and I believe him. He's reliable and an experienced quarryman. Profiteering? À, What's the monastery trying to accomplish? To lower the price. What else? We've already given them a fair price, and they still delay with payment. Or worse. Worse? You mean they'll stop paying completely? không trả You tiền could luôn. put it that way. They're looking for an excuse to back out of the contract and find another quarry where they'll be able to secure a more favorable deal. And is anyone dealing with the problem? Well,
My Chamberlain is in charge of it, as always. But all he's done is send them a letter. He says putting more pressure on the monastery could provoke them. Those are his words. So there's nothing else that can be done? I don't know. I've been thinking about taking a more direct approach. But I expect the Chamberlain won't even hear of it. He'll just keep on sending them polite letters and hoping that does the trick. Tôi có thể giúp không? I could help with this. Do you think this is a job for you? You aren't even in my service. I do serve Sir Radzig. He knows he can rely on me when he needs me, and I've never let him down. This is true. So do you want to go to Sasol and ask about the stone? Thế tôi sẽ làm việc này. Yes, I'll do it. Nhiệm vụ thì nhận thôi. Good. I'd like you to ask about the stone and keep your ears open. See if they aren't Ok, talking thì câu about chuyện another là door. nói về I'll cái do my việc là best. Hopefully xung they'll quanh talk là to chắc me. nói về cái việc They là will. cái ông You lãnh ride chúa in này my là name. ông bán đá So trong don't cái khu forget to Sasos remind them kia, Take là care cái now. khu nhà thờ à, đang xây dựng gì đấy. Biết nói chung là một khu đang xây dựng gì đấy, để tu viện kìa, đấy. Tu viện hỏi về việc này, tức là cái việc bên tu viện có một tai nạn, và cái tai nạn đó nó nói ông phản ánh là nói về cái việc là cái đá của cái ông này chất lượng kém và đòi giảm giá của cái đá. Ok, đóng cửa ngay, tiếp tục công việc đi, để giảm giá cái đá để lợi. Nếu mà không giảm giá được thì sẽ tìm nơi khác mua. Bây giờ ông này ông lại nói là như là chắc chắn không phải là lý do là cái sản phẩm mà kìa, hoặc là cái đá của ông có vấn đề rồi, nhưng mình phải đi hỏi, đi tìm hiểu tại sao. Hello. My respects to you. I heard that the monastery's causing problems. Well, it may seem that way to someone who's unfamiliar with this specific case, but in fact, the situation is far more complex. So they aren't buying less stone, and it isn't Ui, taking đá them đi. longer to do everything. Và Well, chậm trễ, yes, chậm trễ cả these việc things trả are tiền luôn. happening, of course, but it's hardly the first time. It's common practice. I've written them a courteous letter, and the matter will be settled Đâu, again mình soon. chỉ biết gửi thư. And what if chẳng they're làm gì. looking for another quarry with better stone at a better price? That's ridiculous. Nothing but idle rumors. I haven't received an official complaint from the monastery, and so all is well. As I've said, we just need wait, and this will all be resolved. Take care now. Tìm bà phu nhân thôi. Cửa này khóa, và phu nhân ở đâu được nhỉ? Hello Mosh. Ông nói là mất. Ok, không phải Mosh. Phu nhân bà, ngài có đây không? Và phu nhân ở đâu được nhỉ? Trong nhà ăn. Nhà ăn ở đâu nhỉ? Đây. Không hề có. Cái trò không để ý ăn rồi. Quên ấy, lâu rồi không chơi. No bụng 75. Còn sao để hồi máu nhỉ? Hình như có thuốc đúng không? Mình có thuốc đúng không? Cái hồi thuốc bạch thọ này, hồi máu này. Bình. Cái gì có tay người Kuman này, tí đi ra. Ui, 500 tiền dầu phết. Ui, một đống xúc sắc. Đúng là người chơi nghiện ngập mà. Vẫn còn đánh dấu là ăn trộm này. Bèo thôi. Thứ giá trị nhất là cái vòng cổ 1.000 tiền. Ui, quên nó chắc đánh nhau luôn nữa. Đây giao chiến. Xưa mình chơi gì ta? Chơi kiếm đúng không? Phòng thủ. Thế đỡ hoàn hảo. Phá vũ khí, vững tay. Phải đọc thông tin. Kinh nghiệm chiến trường. Kiếm mẹ, kiếm bạn càng bị hỏng, khả năng gây ra sát thương hạ độc đối thủ càng cao. Rút máu, tỷ lệ gây sát thương làm chảy máu kẻ thù, rút máu ngon hơn này. Chắc chắn là sẽ lấy rút máu rồi. Tại vì đồ hỏng thì càng dễ gây độc, nhưng mà mình không bao giờ chơi đồ hỏng đâu.
không? Phá vũ khí, áp lực đối thủ trong thế gì? Mình không thích chơi gì mấy nhá. Lý nè, kiếm, đập bán, đâm, trái, dưới, ok. Mình chơi trường kiếm mà đúng không? Đúng rồi, lại nâng cấp trường kiếm. Đâm. Đây đòn này. Chém đâm. Nhiều quá không trời, với nó kỹ năng nuôi chó. Quất nhiêu. Bạn sẽ một chú chó sẽ bạn được cuốn hút cộng 1 tất nhiên rồi. Tại sao lại không nhỉ? Cộng 1 cuốn hút ngay. Phá khóa bền bỉ để khóa khóa của bạn sẽ càng bền và trụ được lâu hơn gấp đôi. Thợ sửa chữa, sau khi phá khóa thành công một ổ khóa, bạn có 20% tỷ lệ nhận lại một số lẫy khóa bị gãy. Tất nhiên là phá khóa bền bỉ rồi. Ẩn thân 1 điểm. Hạ gục, máu liều, sau khi phạm một tội bạn được thêm một sức mạnh và sinh lực cho đến khi bắt hay rời khỏi hiện trường vụ án. Người trong mưa, bạn di chuyển gần như không gây tiếng động trong mưa. Tiếng động phát ra từ bước chân của bạn giảm đi 70%, tất nhiên rồi. Và những ngày trời mưa, ta là một assassin thực thụ. Ok, tìm phu nhân đã. Quý cô phu nhân đâu nha? Trong chuồng ngựa xăng, không phải. Bà ơi, bà ở đâu vậy? Xin hãy nhận nuôi tôi. Đâu nhỉ? Ở đây chăng? Không phải. Ui, cứ đừng lên nè. Sao lại không nhỉ? Đố coi không? Quá khó để mở. Tại em sân. Mấy tưởng được chút gì chứ. Ôi xin lỗi anh. Tôi đây, tôi không làm gì cả. Sorry anh cảnh vệ. Chút mém nữa bị bắt. Mình mà lưu lại một chút trước khi lại bị thằng đó bắt á. Phu nhân ơi, bà có ở đây không? Đây này, đây phu nhân đây. The Lord save you. What do you Nấp sau cái mean? cửa không tìm thấy. Tôi được báo rằng phu nhân đang cần gặp tôi. I heard you wanted to talk to me, my lady. It's true. I need something from you. How can I help? My cousin, young Sophie. I'm looking for a few things to give her as a gift, and you're going to find them for me. My lady, why me? Normally I'd let the Chamberlain take care of it, but he doesn't have any taste. I can't trust him with this. Trong việc này được. And I've been told no task is too challenging for you. Is that not true? Có nhiệm vụ nào quá tức với bạn? Ok, tôi rất vinh dự It thưa. will be my honor, my lady. I need you to pick up an ornamental crown from Sasau for Sophie, wine from a merchant in Ratai, and a roan from the stable in Ujits. Ủa, chăng đấy. Who am I supposed to pick up the wine? From Conrad Haggard, and believe... Here you go. Ok, Who am I supposed... From Conrad, and believe... ok. And the ornamental crown? Chiếc quân điện trang I trí. had the engravers in Sasau make it, but now they've written to Sasau, say it will Sasau là take cái a chỗ while mà mình longer. sẽ đi That tìm just won't do. xem The cái wedding vụ is ấy đúng almost không? upon us, and I Vụ need it. đá đúng không? Go and see Master Joan and Slesky and pick it up. You Con said ngựa trắng. a roan from Ujits. Precisely. It's a beautiful animal. Wait till you see it. Dietrich said he'd ride it here himself, but I can already imagine how he'll end up killing himself on that horse. But you, so young and vigorous. Ok. Wine, a roan, and a crown. I can handle that. Thank you, Henry. I just wish there were others here I could trust so well. My I Chết rồi need you nhầm to... rồi. wine, Thank you, Henry. I just wish... May the Lord watch over you. Ok. Tôi đi đây thưa phu nhân.
gì trong này không? Mình có lên thôi, không hành nhẹ ở đây được. Quý phu nhân đang ngồi ngay đấy. Lỡ mở cái cửa thấy đang thì hụt mở cái hòm thì còn đâu mặt mũi. Đang đáng tin cậy như vậy, đang giao nhiệm vụ cho như vậy. Đi làm những việc thô thủy cũng được. Anh shop đây có bán gì không nhỉ? I'm honored that a knight such as you. Can we trade? If you've got the. Good luck to you. If you have the coin, tao giàu hơn mình nhiều ấy ông già. Ôi từ từ, ông có nào 600 tiền lận, người già giàu phết nha. Gì không? Tiền, chùy, kho báu. Các bạn được kho báu thì mình chưa. Chắc nghĩ mình chưa cần đâu ha. Không gạt, thôi không cần đâu. Xin lỗi quý cô. Ok, đi làm nhiệm vụ thôi. À đâu, mình có gọi ngựa được nha, không thể gọi ngựa nha. Đây, tiêu chúng ta là ở đấy. Here we go. Không ship 2 lần là để phi ngựa. Ngựa đã được nâng cấp. Ây da, chỗ này có cái xe này nghi lắm nè. Nào ra đây. Có thôi. Dạ được. Xin một giây xem lại combo. Tí nữa tự nhiên đang đây như bị đọc thì chịu đấy. Có nhiều cái này. Tất nhiên phải lấy sơ cứu rồi. Một thằng sợ chết như mình thì mình phải có những cái này. Giao chiến, kiếm, trái, phải dưới, đâm. Trái, đâm, ok. Giờ mình chưa biết cách cất vũ khí nữa cơ, quên hết rồi. Phải làm sao, sao chất lượng kém quá nhỉ? Có nên nâng chất lượng của livestream lên không nhỉ? 0.0 thì bình thường quá nhỉ? Lên 44 cho nó nét không? Đây là đâu? Một ngôi làng. Làm sao để đi vô bây giờ? Đi chỉnh nhanh. Như mình kể chuyện. Mình nhớ nhầm rồi. Mình tưởng mình mới làm nhiệm vụ thắng cướp rồi đi tìm người đó chứ. Ra mình làm qua luôn rồi. Mình làm qua có đoạn đó luôn rồi. Bây giờ đến cái Uzit. Chả biết mình làm đâu. Cái gì vậy? Đây là đâu? Là ai? Thương nhân. I'm honored that a knight. Người bị que. I'm looking for a fellow who lives here, but I don't know his name. Nhưng không biết tên Do you know anyone with a limp? What would you want with him? Well, it's no skin off my nose. The bastard has a cottage on the edge of the village by the trong một ngôi road nhà. to Rata. Thằng khốn đấy sống trong một ngôi nhà. Ui chà, thằng khốn đấy. Nghe các bạn. Good luck to you. Đấy.
Hôm này bán đồ ăn này. Các bạn chả có gì cần đâu. Vụ chuyển đồ ở đây. Rìa đi về hướng Radley đây à. Ui, nhiều nhiệm vụ phết này, một đống dấu chấm hỏi luôn nè. À, không phải nhiệm vụ, mà điểm chưa được khám phá. Rồi xin tiếp vào nhiệm vụ. Thấy đúng không? Thấy chứ? Nào, cho nói chuyện đi. Nói chuyện với tôi đi. I'm at your service. Is there anything suspicious going on in these parts? Indeed, there is. Around here, you should hear about what Vashek the groom has been up to at the stables. When the head groom... Oh, and another thing. Just last night, Father Godwin was here, Đã nguyên calling rủa fire Gertrude and phải bán thảo mộc brimstone ở down đây. an old Gertrude. the Cha ấy herbal. không phải là người ở Mỹ vì mấy chuyện vặt He's vãnh not đâu. one to make a fuss over Cha some có thuyền. trifle either. Ok, mình sẽ đi gặp ông cha ở đây à. Một ít thịt tí cho con chó mình ăn, không cần đâu anh. Mình cần mua thịt khô thôi, khô cho nó lâu không bị hỏng. Quanh đây có quán thịt nào không? Đủ tiệm thịt gì không? À, nhớ rồi, hình như chỗ này là chỗ mình học chữ nè, không nhầm hình như là vậy. Good day to you. Đây đúng rồi. I'd like to learn to read. At this time of day, are you right in the head? Come back tomorrow morning. Phải lên dẫn sách nha. Quê dạy cho thôi gì căng. Rồi đi vào nhiệm vụ đi. I'll look around. She sits down and gets on with it. Yeah. Đi tập trung đông cái này. Tìm hiểu thêm về Lupus Square. Đi gặp Lupus. Nhiệm vụ đã hoàn thành. Cái gì bắt lâu cái này? Casino nè. Đúng rồi, casino. Move along, citizens. Chạy tới đây bà con, ở đây không có gì đâu mà There's xem. nothing to see here. That's what you call nothing to see. Thì có gì để xem thì không biết thế nào. By the keys of St. Peter, this is all I need. Quả vô I được have to trí. send word to Sir Hanush. That might not be necessary. Who are you? I'm Henry of Skalitz, in the service of Hanish's Captain Bernard. I'm investigating the attack at Neuhof, and I think this could be related. Well, I'm the bailiff of Auschwitz. And I say we don't want any of that kind of trouble around here. What makes you think this has anything to do with Neuhof? One of the folk at the stud farm recognized someone from Auschwitz among the bandits. We have no bandits or murderers around here. Really? They say he had a limp? Shit. Well, allow me to introduce you. Để tôi giới thiệu với cậu. Đây là Lupus Square. Thì phần còn lại của hắn. À, vậy là bị thủ tiêu rồi à? Shit. Quá ghê vậy. Ôi eo. Bị thủ tiêu luôn rồi. Nothing's ever easy.
I'll have to take a look around and ask a few more questions, if that's all right with you. You can take this mess off my hands and welcome to it. As for what else there is to find out, Okay. I don't know. But look and ask all you like. Lật bụng cái thứ rồi treo lên luôn. Nó man rợ vậy. Ui, nghĩ đến sợ vậy. Fuck, mẹ game đã làm một cái gì vậy? Tại sao cho tôi xem những như này? What the fuck, man? Square là người như thế nào? Who was Limpy Lubos? Rồi đậu má A dịch poor thuật kiểu crofter gì and đây? a scoundrel. Can't say I'm What the too fuck? surprised what happened to him. He Okay, kept tôi không biết company chuyện with xảy all ra cho sorts ông of ấy. vermin. He was always getting into some kind of trouble. Anh ta Punch chỉ ups in biết the chính vào tavern and những what cái have you. rắc rối mà thôi. How come he Hắn limped? lại què. He got that from some villainy or brawl a long time ago. Tai nạn rồi. Has he been up to Gì đáng anything ngờ không? suspicious lately? I don't know. The last few days he didn't go anywhere. He was home the whole time. But he always kept everyone in the village at arm's length. Did he have any kith or kin in the village? None. A loner he was. I don't know the last time I saw him with anyone. Cưới. Hắn ở đâu vào cái đêm nó hốt bị Do tấn you công? happen to know where he was on the night of the Neuhof raid? I've no idea. He kept his distance from other folk, so you never knew if he was away or holed up at home. Cưới mình chưa có thông tin gì nhiều. When did you find the body? And did anyone see anything? Just now, and nobody saw or heard anything. I don't know how they could Mồi gut rồi him đó like là. that without Hồi someone nãy hearing him thấy bị scream. rạch bụng mà. Không kêu một tiếng nào luôn. The fuck? How? Chắc phải hỏi thêm người dân đó. Hơi sao rót bé vậy? Chắc là, đông người quá. Chỗ này đứng đông người nè. Rót bé còn 5 mấy bé à? Nhìn ra chỗ khác là nó lại lên lại. Hảo thật đấy. Bà có biết gì không? God save. Lubos I've là come in người the thế name- nào? Ask away. Hắn Do hay you gặp know ai? who Lubos used to spend time with? Kin or friends? He was always a loner. Except Chị lately ở đây he hắn thấy started nói talking chuyện to với the cha xứ. parish. Ba câu hỏi này hồi nãy mình hỏi cái ông già bên kia rồi. Hỏi lại That's không all. chắc có ý nghĩa gì. Thank you. God bless. Kia gặp cha xứ. Tại sao trong khu vực này vẫn còn tìm hiểu thêm về Lubos Quay? Vậy là vẫn còn thông tin nè. Phải hỏi tiếp. I'm Mày còn honored đứng lại that chắc a là night có such as nhiệm vụ nha. I've come in the name of Sahanish of Lipa. I'm investigating the massacre in Neuhof. Now a murder here. I don't know nothing about it, but ask all you. That man Lubos who was murdered. What was he like? I didn't really know him. He kept to himself, even in the tavern. Cưới. Have you noticed anything suspicious recently? Come to think of it, he was in church yesterday. Nhà thờ. He was even talking to the priest and went to confession. I was wondering what he was up to take to the faith all of a sudden. But I suppose no sin's too dark for God's mercy. Do you know what Lubos was doing the day Neuhof was raided? I was coming from the tavern very late that night, and I caught a glimpse of someone entering the village. He looked like he was in a hurry. It was only a shadow against the sky, but after what happened, I wouldn't wonder. Cưới. Do you know anyone Lubos used to spend time with? Relatives or friends? Not with anyone from the village. He used to sit in the tavern next to us sometimes, but he never said much. That's all. Take care now. Ok, có người trong nhà luôn nè.
Ui, mình vẫn vào trong nhà lại được nè. Giờ tìm xem An inscription in blood. trong chữ viết bằng máu. Tức là mình Pity I don't biết know how chữ. to read. Looks like they wanted to give someone a warning. Chữ đó gì đấy? Giờ A đấy. bandit who knows how to Vậy là write mình chưa isn't biết something chữ, you see chưa đọc every được. day. Đầu. What's this? Looks like someone's hit him very Tán hard. vào đầu. Hay chúng tán hắn đến chết rồi mới moi They được. had bludgeoned Là him không to có tiếng gì hết. death and then À, gutted him. tức là That ông would này bị đập explain vào why đầu he trước. didn't scream. Mình phải kinh thế. Tại sao lại là mình? Lord above, they did a hell of a job on him. Must have been agony. How come no one heard anything? Có người trong nhà đúng không? Ai ở đây vậy? Gọi là ai? Good day to you. I've come in the... I don't know how. Có That's người all. làm những câu hỏi rang. God bless. Thời thì tối chẳng được vậy hết. Sáng mai mình dậy đi học chữ đi. Xong rồi xuống xem cái dòng chữ viết ở trên cái xác là gì. Đây, không được vậy rồi. Have you... I suppose I could. For how long? Vài đêm. How about if I... No problem, but you pay in advance. 200 tiền. Hơi đắt nha. Đắt quá. Suit. Thôi nghỉ ngủ lại một ngày đó. Is there some... Certainly. For how long? Just... Sure. Here you... You'll like it. Giường của Where tôi do ở I go đâu? to sleep? You'll have no trouble finding it. Không có vấn đề để tìm thấy Right nó. inside the door to the building, Vào trong there's a cửa ladder up to the có một loft. cái cầu thang. Your Đi bed's lên ready trên there cái and a trunk for your tầng gác belongings. à? Ok. Farewell. Nhưng mà trong sẽ có một cái cầu thang đi lên. Đây à? Ở trên này à? Ê chà chà chà. Đây là cái tủ mình đúng không? Đúng rồi, để đúng bản đồ cho này. Giường này là của mình, giường này trước. Giường nào êm hơn thì ngủ giường đấy. Nói em gì nữa. Ngủ. Sao di chuyển được? À, chưa được ở giường. Bị mất máu à? Ở đâu? Rất khó. Kìa, tại sao lại đóng cửa? Tôi vừa mở mà bro. Cô gái này thật là đau để. Có nồi này, đồ ăn free, let's go. No bụng 77. Ăn thêm phát nữa không? Đấy, này thả vào nồi rồi. Tránh đường nào mút. Có chặt mẹ đường. Okay. Ok, đi học chữ vậy.
Good day to you. Hỏi có thôi không vào nói chuyện trước cái nhà đấy. Khóa cửa này, chưa mở cửa à? Làm gì giờ? Phải đợi. Cái làng này thức dậy muộn thế nhỉ? 8-9 giờ sáng rồi, chưa ngủ dậy. Hay tắm đấy. Đấy đấy. Rất vui khi được tắm cùng ngài quận trưởng. Thế rồi. Dân làng. Vậy thì năm nay chưa dậy nữa. Đợi 1 tiếng vậy. À mới có 6 giờ à? Chứ 18 giờ. Đúng rồi. Đây. Thanh niên Robin Hood đây rồi. I am honored. I've come to ask if you'd be willing to teach me to read. Why, it would be my pleasure. Bear in mind, it won't be all that easy. You'll need plenty of time and a few groschen for my trouble. All right. I don't want to waste time. We can get started. The sooner I master it, the better. Very well. I will require some groschen from you, though, and set aside at least a couple of days. Từ từ đổi nhạc đấy, nhạc nó có bản quyền. Ok đấy. Ui mẹ phải bắt tiền để mà học à. Here are your groschen. Then we may Không as còn well cách nào start. khác. No. He did break his vow. But better Ôi than to ngồi học. disturb it here. May he follow his heart. Wake up, lad. It's time we were getting on. So, let's see you read a bit. There's a book here on the table. Try to read it. Will I manage? You ought to be able to. It's a simple text. Come back once you've worked your way through it. Vì nọ người nông dân. Cái gì đấy? Đến xem chuồng ngỗng của mình. Tại sao chữ bị ấy vậy? Thấy ở đó ốc có một quả trứng màu lấp lánh à? Quả trứng ấy khi nhặt lên thì nặng như đá và ông định quăng nó đi, nghĩ rằng kẻ chỉ chơi trong ông, nhưng ông đã suy nghĩ lại mang quả trứng về nhà. Một hồi sau ông mừng rỡ phát hiện ra quả trứng ấy thực ra chính là vàng nguyên chất. Damn son. Điều tương tự cứ thế tiếp diễn mỗi sáng, và người nông dân ấy dần trở nên giàu nhờ việc bán quả trứng vàng. Đâu rồi, đến đâu rồi? Khi của cải một dồi dào, khi của cải của người nông dân này một dồi dào, lòng tham của ông ngày một tăng lên, nghĩ rằng mình sẽ sở hữu tất cả số vàng mà con ngỗng có trong người. Ông đã giết con ngỗng và mổ bụng nó ra, chỉ để ngỡ ngàng khi thấy bên trong con ngỗng chẳng có gì cả. À, mình thật là master ngôn ngữ, thậm chí tiếng Việt như vậy mà còn đọc được đấy mọi người. I've read the book. Wonderful. So tell me, what have you learned? Tham thì thầm. That being greedy doesn't pay. Excellent. You're one of my most talented pupils. You've uncovered the meaning hidden in the letters. Like I told you, books are valuable, and the words that you place in them ought to be no less so. Does that mean that I can read then? Yes, you have the foundation. Remember, my boy, the pen is mightier than the sword. To fully learn your way around words will take a lot more reading yet.
Now we'll move on to the second lesson, which will be much harder. Many books are written in Latin, the language of erudite and religious men. If you really want to be able to read, there's no getting away from Latin. There's a book on the table with some text. Read it and then come back. You need not understand it. I only just managed the fable about the goose, and now you're asking me to tackle Latin. You're a Chữ Latin. Cái này à? Đéo gì đây? Unus es ibritam masus usnon aisqua apreposis libri muti asviscis not. Chịu đấy. Là cái gì vậy? I read the page. So tell me. Một trong hai cái này đúng không? Non there profit. Not bad for a first try. Không phải à? Libri muti am gritis nut. I read the page. So tell me. Một trong hai cái nulus rồi. Good heavens! Don't tell me you haven't had lessons Sắc lắm. before. Đúng rồi. Excellent. Thank you, Domine. I'm feeling a lot wiser. Thế bén hơn đeo kiếm. Mua sách coi có sách gì hay không. Kỹ năng đọc hiểu ngon. Mấy cuốn sách mà có cái chữ tiến độ rồi là mình nên mua. Đấy, để mà tăng cái đó là để cho mình kỹ năng. Ok, nhưng là mình sẽ mặc cả rồi. Can we do something? Một chữ là thầy, hai chữ cũng là thầy, nhưng mà trong mua bán thì không có thầy trò gì hết. I'd almost shake on that. 200. See now. Lấy thì I lấy, knew we'd come không to thôi. agreement. Đấy, vui vẻ đồng ý ngay. Mushrooms, apples, carrots, cabbage. Thương nhân được bán đồ đúng không? Vậy. I hope I can be of help. Có gì bán được không? Không có gì bán được cả. Có cái gì truyền mà thôi để đi. Ngựa đâu rồi? Mushrooms, apples, carrots, cabbage. Đâu mình qua chỗ ông cha đúng không ta? Cha ngay đây mà, nói chuyện với mục sư. Chữ A. Đấy bạn. Đâu cha nó đầu chọc này. Cha Goodwin. The blessings of our good Lord be with you, Father. I'm here in the name of Sahanish of Lipa, investigating the massacre at Neuhof, which seems to be connected to a murder here. Can I ask you a few questions? It seems Sir Hanush is employing children as investigators. But ask as you wish, boy. I hope this nasty business will be cleared up quickly. Did you know Lubosh? What was he like? A bit of a lost soul. Simple, rough fellow, but at heart I don't think he was such a bad person. Did you notice anything suspicious recently? My child. All sorts of suspicious things have been going on recently. People like Lubosh don't know what to do about it, and sometimes they do stupid things. That's really not a lot of help to me, Father. I'm sorry to hear that. Do you know what Lubosh was doing on the day Neuhof was raided? Unfortunately, I do know. And I'd like to help you with your investigation, but I can't. What? I'm bound by certain vows that forbid me to tell you. Vows more important than catching dangerous murderers? There are laws of God above the laws of man, son.
and one of those is the sanctity of the confessional. Father, surely you can't be serious. Sao lại không nói? There must be situations in which you can make an exception. There are Mày giấu điều things gì that rồi? apply always, no matter what the Luật phải circumstances, tuân thủ với and trong this số is đó. one of them. The fuck? Chết rồi, mình không có biết cái số này. Chào các đại hại chết người vô For tội đấy. heaven's sake, Father, can you really look me in the eye and tell me that when you know you may be condemning innocent people to death? I can. Because if I broke that vow, the consequences luôn. would be much worse than if I didn't. Maybe not immediately, but one day. The mills of God grind slowly. Father, Lubosh was my only lead to the Neuhof raiders. Only he could tell me who was responsible for that massacre. If I don't find out who it was, it will probably happen again. Surely you wouldn't want that. I wouldn't. But I can't betray the sanctity of the confessional. I'll tell you what. Give me some time and I'll try to think up some way of helping you. Suppose we talk it over in the evening, in the tavern, over a cup of good wine. Maybe we'll come up with something. All right? Thank you, Father. Phải đi cha đi uống rượu à? Đó là đấy. Phải chờ đến tối à? Không được còn nhiệm vụ à? Chắc vị trí Do cho you con have any không? work that needs doing? My dear lad, I have more worries than I can bear. Another pair of shoulders would ease my burden. I have to deal with a local witch. A witch? The herb woman, old Gertrude. That devious hag who will stoop to anything. Like all herbalists, for that matter. Oh, don't tell me. The cows are giving blood instead of milk, and babies are being born with 2 heads and a tail. This is no laughing matter. Gertrude isn't evil. She just has peculiar ideas about what's good for people. A little bird told me she incited some Ujet's women to witchery. A little bird told you, did it? You know how good people are at seeing the splinter in another's eye and not the beam in their own. In other words, someone's been gossiping. And what's the problem? As long as herb women stick to giving psychic to folk and bloated cows, assisting in childbirth, or burning incense in bedrooms to help with sleep, then nothing at all. But this is sacrilege, and it's unsafe. All sorts of molds and lichens and poisonous plants and other foul things go into those concoctions. I'd hate to see her poison some poor gullible lass. What do you want me to do? I want you to go and see her and find out what she's been up to. I know she lives in fear of the Holy Church. If you learn that she truly did involve folk in some foolishness, find out all you can and deal with it. Ok. Consider it done. Một vị nghe là có vẻ hấp dẫn. Good. And never fear. I'm a man who always pays his debts. You'll find Gertrude, the old herb woman, in the woods. Good luck to you. Nhiệm vụ đâu đấy? Có công hiện à? À mình chưa bật nó lên. Nhiều nhiệm vụ phụ quá. Ok. Bây giờ tiếp theo là mình chờ đến tối để gặp lại ông cha. Cái nhiệm vụ ông đưa là nhiệm vụ phụ rồi. Đây. Báo thù. Ngôi nhà của Chúa. Cái này không, này sao sâu rồi.
này nè, đùa với quỷ dữ nè. Đây, gần này. Tí chạy qua. Đây, giờ chạy qua luôn rồi, đợi đến tối, hợp lý. Sorry mọi người, tự nhiên ngáy mũi. Gì tao ơi. Ui, bên Nhật Bản bây giờ đang là mùa hoa ấy. Mình bị dưỡng cánh hoa. Đó, xui xẻo là vậy. Nên năm nào đến cái mùa này mình cũng bị phải taxi cho nó khổ. Cái thời gian đầu mình không biết á, mình cứ tưởng mình bị bệnh, bị cảm lạnh xong rồi sổ mũi mà không phải. Bị dưỡng phấn hoa. Bên này mấy cái vụ hoa đào đấy đến mùa này hơi nhiều lắm. Sakura thứ mà đỡ. Đây có người nè. Sĩ rồi. Nhiều lắm. Một xanh lá đúng không vậy? Chỗ có khe đẹp hay đấy. Sao vậy? Đúng rồi, sắp đến rồi. Tí nữa vô combat hay nào cũng chết 2 lần mới nhớ, mới quen lại game rồi. Mình còn chả nhớ cách rút vũ khí như thế nào cơ, quên nữa rồi. Đây, trên ngựa còn đống đồ nè. Quên không chuyển về bán nha, ngáo thật. Quên. Đống da luôn. Ui, đống sắt luôn nè. Ấy, rút kiếm ra nè. Sao rút kiếm vậy? À, số 1 ngáo thật, số 2 là lấy cung. Đúng rồi. Thú vị thế nào? Dễ vậy cũng không biết. Khờ thật. À này đúng không? Đây, God đúng không? preserve you, good night. Can I do something for you? Tôi I've cho come sư from the đến. priest. They're saying you incited some women to Chú witchcraft. dỗ phụ nữ thực hiện ma thuật. Witchcraft? That's nothing but idle chatter. Kỷ niệm đấu rồi nữa nè. Không biết rồi Don't sẽ you bị know thiêu that xong. witches get burned alive? There's no need for trouble. I'll Sợ tell you ngay, rén everything. ngay. I've done a very foolish thing. It's preying on my mind so much I can't sleep a wink. Well, I'm supposed to believe an old witch has pangs of conscience. Laugh if you like, but it's not a word of a lie.
You probably know I sell various magic lotions and potions alongside my herbs. Well, there's one I wish I hadn't sold. You see, Vera, Zlata, and Kuta from Uzhitz wanted a magic ointment from me. I kept refusing them, but in the end, I let them talk me into it. Loại thuốc gì? What kind of ointment was it? One that will show you a world no one else can see. A place Đâu, of bắt thuốc lắc rồi wonder chứ còn thuốc gì nữa? and terror. The flowers might start talking to you, or the earth can swallow you up. Nghe I vi don't diệu know if vậy, it's chỉ có the thuốc work lắc of thôi. the devil or of God himself, but the ointment has that power. But it could poison any person who doesn't know how to use it right. So all this talk of witches anointing themselves and then flying to their sabbaths on broomsticks. The ointment could make a person see such things. But it was stupid of me letting those foolish women get their hands on it. They could poison themselves or fall off a cliff while they're lost in a dream. Nói để cho tôi uống không? It contains belladonna and the herb Paris. Trà độc dược, cây dược thảo trọng lâu. poisonous Cả hai đều khá độc, nó có nghĩa là phải That tiết ought kiệm to cho cái make dùng you đấy. think twice about Trà độc dabbling dược. with it. Ấy tí vô chế thử đi. So why did you give them Because I'm soft. They said they want. Judge not. their plea or the clink of their coin? And why are you so worried about them all of a sudden? What changed your mind? I'm losing sleep over it. Firstly, those women don't know what they're doing. And secondly, folk might see it as witchcraft. And do you know what they do to witches? They burn them alive. That they do. It didn't bother you before, though. What did they want the ointment? Each one of them lost a loved one recently, and it's grieving them. They wanted to talk with the dead. What kind of... One that... I don't... So all this... The ointment... Will you give me the ointment? It contains belladonna and the herb Paris, both quite poisonous plants. That ought to make you think twice about trọng dabbling. lâu. Ok. Vô chế thử. It... God bless. Ê thỏ. Shit. Mày. Em vẫn ngu như ngày nào nhỉ? Thanh kiều mút. Good boy. Put some meat, boy. Look what I've got for you. You'll love this. Đấy, bà này mua đồ mình mà đúng không? Tại sao mình không bán đồ nhỉ? Ok. Mấy cái đồ cướp này chưa bán được. À mà mình đang mặc mà. Thì quý tộc cái hỏng rồi này. Sửa được không? Mấy đồ hỏng sâu như vậy mình chỉ có thể tìm thợ sửa giùm thôi chứ tự sửa không được nha.
Mấy này không nhất thiết phải đọc á, chỉ mở ra để tăng cái điểm đọc hiểu thôi. Đấy, tăng level đọc hiểu này. Cái vỡ lòng này chắc không đọc. Mình đọc này mình cần phải học cơ. Để đi. Để học sau. Ok đấy. Đây mà có luyện tập này. Would you teach me some? Certainly. I'd like to practice. All right. Now. Tôi đang trả tiền bà để mà bà trả tiền lại cho tôi thôi. Bà đang nghèo thế. 186 bà đang nghèo vãi rồi. Bà để nó mua vũ khí vậy, quê thật chứ. Làm chuyển đồ như thật. Đây mình có cái cung tộc Kuman nè, tại sao mình không đeo vào? Cung này đang to vậy nữa. Okay. Đây vừa học được đọc và thuốc độc đúng không? Rượu lư hương. Sao mình không đọc được? Mình học được một cái này hả? Cây tầm ma và cả độc dược rượu lưu hương. Trong rừng ta đều có một cái mẹ gì cả. Thôi đi, phút. Yeah. Nó không gặp cướp gì hết ta. Kiếm chút mối nào, kiếm chút đồ ra nào. Giờ mình sẽ về cái giường đọc sách, xong rồi đợi đến tối luôn, thì thể là lúc đó đợi đó luôn tí.
Tới khu riêng tư rồi. What? Good health. Take care now. Mình không chọn cái trọ được à? Hay thế nhỉ? Đây. Can I sleep? I suppose. For how long? The fucker game à? Crash game luôn, tuyệt vời. Hồi đó má chạy chết chị mẹ từ sáng tối rồi crash game. Hay. Má một con game thật tuyệt vời. Chưa lưu nữa. Tí nào mình chưa lưu một cái gì luôn hay sao á? Ngu lộn rồi. Game hay quá mọi người ơi. Mình đi ngủ đây. Nếu mà không lưu chắc đi ngủ thật đấy. 12:30 rồi. Mẹ đời. Sao bị crash game nhỉ? Chưa gặp trường hợp này bao giờ luôn. Nếu mà chưa lưu thì chắc mình tắt luôn livestream. Mình chơi đến cái đoạn tầm vừa rồi. Bữa sau mình lại tiếp. Chứ giờ mà chơi lại mất thời gian ấy. Thì crash game mà ảo hả tới. Ở đâu? Gọi là từ cái đoạn gặp con cha này. Chạy qua mình nãy mình làm gì? Mình chạy qua cái chỗ bà này. Xong rồi chạy ngược về. Không sao mấy. Thôi bỏ cái nhiệm vụ cái bà già đó cũng được. Chạy xuống sát luôn, hợp lý. Cái nhiệm vụ bà già chạy lại đã được đúng không? Đập quá này. Đi nhầm đường này. Dưới này. Thành khu riêng tư rồi. I hope I can be. Thôi, ngồi bà cũng được. Thế phải lên giường đó.
Ok, học xong cuốn sách này. Học thêm được không? Không đúng không? Đúng rồi, chỉ là một cuốn thôi. Đứng dậy vậy. Đi bán ít đồ. Onions calling. You can get. Ây da. Sách này có kỹ năng nhá. Lên tĩnh tập thơ tình. Gentle night, wailing on. One year took for my love so long. Without her, what to still in my breath. So shall set my soul to rest. Nó cũng không có âm điệu mấy nhưng mà nhìn nó có vẻ giống đấy, nhưng mà rõ ràng là vào the breath với cả rest không với. My heart is sorrow drill swell hay nhỉ. Mình chơi vần làm thơ như là ok, bán hết đồ trong này đi. I'm honored that it... Có tiền không? Thương nhận 280 để nghèo đấy. Chắc hết rồi nhỉ. Ok, hết rồi đấy. Mặc cả nào. Can we do something about này. Well, Thằng ấy hết tiền rồi. Ok, sao lại uống rồi? Đi cay thế nhỉ. Quên để ý tài sản của nó không còn. Ngáo thật. Một đời.
Đấy, mẹ hồi nãy mình như vậy có phải hay không? Nhóc thật. Em mình để cái nhận âm tặng con bé không? Để nó một cái đi. Ok hết rồi đấy. Nhận được 100 ư? Mặc cả nào? I'd like to Sure. Are we agreed? Close. Finally. Được ngay. 180 vàng. Chợ xưa có giáp không? Giáp hỏng hết rồi. Đồ hỏng hết rồi. Phải về thành thôi. Rồi về cái tiệm rượu này chờ đến tối cho kiểm tra hợp lý. Ngoài đi cho thoáng mát. Ok, vô được trà này. Giờ đứng đâu ấy? Trong này à? Đúng vậy. The blessings of our Lord be... And with you, lad. Take a seat. I feel quite hungry. Đói à? I'm sorry I can't, but first I'd like to hear something about you, my son. With whom do I have the honor? Where are you from? It's Scarlet. Oh, I'm sorry. What about your kin? Sorry, I don't want to talk about it. I understand. It must have been terrible. To the memory of all who were left behind. And how did you come to get this assignment? I'd have expected Sir Hanish to send that old grouch, Bernard. He did, but I found a witness and the trail led here to Ujit, so he sent me here to follow it up. Ah, well, congratulations. It's nice to see someone using their head to find things out instead of torture. We'll have to drink to that.
Now the most important thing. What actually happened in Neuhof? The good folks hereabout are saying all kinds of terrible things, but I take most of it with a pinch of salt. The rumours aren't exaggerated this time, unfortunately. The Neuhof stud farm was raided by bandits, but they didn't come to pillage or even take the horses. They only wanted to kill. They maimed the horses and slaughtered some people. I'm sure they would have killed more, but the bandits quarrelled among themselves and broke off the attack. And judging by what's left of our Lubosh, they're still settling accounts. I see it's every bit as bad as people claimed. Dreadful. Well then, here's to those poor souls who had to die so pointlessly and so terribly. I've told you all about me. Now it's your turn, Father. You don't look much like our parish priest at home. I noticed you're pretty handy with a sword. I wouldn't expect that of a man of the cloth. You know what they say. The Lord moves in mysterious ways. But this is a bit more mysterious than others. Let's just say I haven't always been a priest. Fate led me to places where affairs were settled by force. These days, of course, it's just a bit of exercise to keep me in shape. Well, we've had an agreeable chat, but now let's get down to business. So, about this confessional seal. Do you really want more innocent people to die? Henry, that's not how it works. There are matters in which you can't make exceptions because if you do it once, you'll forever be tempted to do it again. If people stop believing in the church because their confessional secrets are betrayed, they won't trust anyone, and that's worse than even the most hideous crime. Good. I understand, but that means I've reached a dead end. Those cutthroats will strike again and I can't stop them. Chin up, lad. I might have a solution. What? If I tell you what Lubosh told me, I'd be betraying the confessional secret. But, first thing tomorrow, I'll try something I think might help you. Word of honor? On my soul. I always wondered about the things a priest tells his congregation. Where on earth do you get the ideas for your sermons? Well, Ujits is in Prague. It's not enough to instruct people. They have to be entertained, too. If I only read from the Bible, I'd soon be preaching to an empty church. Our priest wasn't exactly a bard. So what do you preach to your flock about? It has to be something topical. Condemning vices. And, of course, describing them in detail. The tongue lashing about the two popes goes down well these days. And stories from real life, with a nice moral to them, are popular as well. Especially if they're about fornication and similar scandalous vices. Can you give me an example? Well, recently a priest by the name of Jan Hus started preaching in Prague, in the Czech language, and the people liked it. I hear he always has a full house. A journeyman who heard him told me what Hus is preaching, and I like the sound of it. I'm thinking about putting it in my own repertoire. What's so amazing about it? The preaching of Master Jan Hus about Mother Church. The lamentable wealth in which the church is drowning has turned to poison. And nearly the whole of Christendom is contaminated. Just like a flock of hungry ravens, they settled on this land to devour every grain of gold and silver. They know no mercy. Their hearts are corrupted by longing for wealth, and they shamelessly profit from everything. You want to baptize a child? Pay. You want to steal and murder? Pay and you will have absolution. What if the devil himself were to pay? Would he ascend to heaven too? With such money gained from the poor, they buy beautiful horses, ride, and needless servants to pamper them. They gamble at dice and dress their whores in expensive furs, while Jesus Christ walked barefoot and had no place to lay his head. Look to your consciences, you robbers of the poor, for you are seen by God and his people too. Amen. Well, this Jan Hus character is quite a rebel. Oh, the congregation will love it. I don't doubt it. Let's drink to that. Funny. That last bit reminds me of someone. What do you mean? My situation's completely different. Who's
preaches against the prelates and the clerics who are robbing the poor. Look at me. I don't have a pot to piss in. I'm no better off than the folk I preach to. I'm one with them in poverty and suffering and everything that troubles them. I drink with them and curse those stuffed habits in Sasau Monastery. Don't you think it's a bit odd when someone boozes and lives in sin with a woman and then criticises the Pope for debauchery? No, I don't. What do you think of this Jan Hus? He's certainly a wise man. A little overzealous for my taste. If he got out of Prague and came here for a look, I'm sure he'd stop condemning drinking and lying with women. Where can I find out more about his teachings? You like it? I copied down some of his sermons. If you're interested, you can read them at my presbytery. What do the common folk think of it? They like it. They're happy to hear someone say what they think themselves, but are afraid to say aloud. Things that make them angry. And they're calling for change. In a few years, it'll have grown beyond control. You mark my words, the people will rise up, and the church will be shaken to its very foundations. Yeah, unless they burn him at the stake first. Nonsense. They can't burn a master of the... Thanks for the sermon, but I think I've been morally uplifted enough. It's getting quite late. What are your plans, Father? What do you suppose? We have a drink, of course. Ah, that sounds like a good plan. I knew you wouldn't let me down. Przyszła bida mora lat, to nie ustoi żadnej chlap. Na kraj panuje sejsku, grudnielo i rano utek, niech ich małżeński majstrat, do wczera żylne staje prak. Už sejmoj svatý muži, nechtěl bych bejbě i kůži. Nám je to jedno a tak si dáme jedno a požadem si huby jako poslední den. Budem se bávy, panorama slávy a tak vypal sudy a posaď se mi sem. Tak posaď se sem a vypal je ven. Ukaž kozy jako vozy, zítra jen tu jsou nejdem. Tak nalej mi hned, ať točí se svět. Enough of this! Bộ trưởng đến nhuận đẹp à? Come on over here, sit down and have a drink with us. Don't vex me again, Father. It's 3 hours past dusk, and curfew is long gone. So what? So, I'll have you all whipped and put in the stocks, and I'll write a letter to the bishop about you, priest. Well, nothing to worry about then. Everyone knows the only one around here who can write is me. Enough! Men, throw them out. Ném cái ông cha ra ngoài. You looking for a fight? Henry, back me up. Ôi, đấm luôn à? Linh, đấm luôn quần chữ à? The fuck? Có bao giờ đó sẽ nữa chứ ngày mai à, cái này draft lay thôi. Đấm nhau thật này. Đấm luôn sợ thì đấm hết. Đấy. Vô địch chạy đấm luôn. You got win, không có win rồi. Cha rồi. Ở đâu rồi?
Leo lên tháp chuông. Làm trò gì đây? Hả? Nhân viên quán rượu. Vợ bé của Godwin. Mẹ ông cha vợ bé và ảo đấy. Leo tháp chuông làm gì đây? Here we are. Look at this beauty. We can't do this, can we? Who says? Get ringing, wench. Cha quậy vậy, nửa đêm leo lên con chuông ạ. This is wonderful. Ah, bloody oath. And now, my dears, comes the climax of the evening. Cái chuông này để báo ấy mà, giờ hành chính mà. Godwin, you old goat. Come here. Đồ già chí. Trời độ má. The fuck? The priest has mounted. Holy shit. What do you say, Henry? Shall we take a little ride of our own? Má con game. Trời ơi là trời. Cần phải như vậy không? I know what the fuck are you guys thinking, man. Má có bị ăn gậy không đây? Sao vụ này chắc bị ăn gậy rồi. Chết mẹ YouTube rồi. Well, I have to say that was a fine evening. Đừng quay vui thật đấy. Godwin, you beast! Get up! Do you hear me? Wake up, you drunkards! Oh, fucking hell. Where the... Oh, what the... Oh, who the hell are you? Oh, Henry. My great friend, Henry. Didn't we have a wonderful time? Well, you certainly did, you old lecher. Now you better pull yourself together quick. You haven't much time. There's some water and something to eat on the table there, but if I were you, I would move my hairy arse before my flock eats me alive. Oh, step on in my head. My guts. My poor suffering stomach. What was that woman on about? Before my flock eats me alive. I've forgotten something. What have I forgotten? Where the fuck am I? What the fuck was it? Okay. Mass! Oh, shit, I have to say mass. I gotta say mass. You have to help Con me. phải giúp ta. How? You're the priest. I can't do it in this state. Maybe the liturgy. But I have to give a sermon as well. Oh,
This is a disaster. giáo. They're gonna excommunicate me. I'd like to help you, but you can. You can do the sermon for me. Ôi trời ơi, lên. So, first I investigate a murder no one wants investigated. Then I drunkenly keep the whole town up all night. And now you want me to preach at them from the pulpit? Do you want them to burn us at the stake? No. No, I've got it. Suppose that Sir Ratzig's protege. You just came from studying in Prague. And you want to share the words of Master Jan Hus, who you recently heard preaching there. Người đừng đến dự vậy. Henry, look. From what I remember, we might have overdone it a bit last night. And if the bailiff or someone else complains about me, the bishop's gonna have my guts for garters. So I'd appreciate it. Stop gaping at me like a stuffed squirrel and start helping. You're Con mad. game sao đọa vậy Linh? You're stark raving mad. I'm not. It's a perfect plan. It's flawless. Oh. How about this? If you help me with this, I'll tell you who Lubosh's cronies are. Ây chà. Thì ra là như vậy. Could do with a bite to eat. So all at once the Don't mock me. I won't give you a second. Well, all right. No, neither can I. What do you want me to do exactly? I'll go and start the liturgy. Then I'll introduce you. You give the sermon I told you yesterday in the tavern, and that's that. No need to drag it out. If it turns out well, I'll tell you what I know about Lubosh. Christ almighty. Wonderful. Hôm qua mình có xem mà mình lại không để ý. My God, what are you doing? Stop that, you mad Sao lại thất bại rồi? Help! Arrest that thief! Leave me alone. I see a thief! Guard! Mẹ cay thế nhờ. Đi nó thấy mình trộm cái là bị ấy luôn ạ. Hỏng nhiệm vụ luôn nè. Đùa tao à? Má nghịch ngu của mọi người á. Thôi, hôm nay buổi livestream mình sẽ kết thúc tại đây. Bữa sau mình sẽ lưu lại và chạy bản lưu và làm lại cái y rang như vậy. Vậy đi. Chứ giờ mình cũng mệt lắm rồi, 1 giờ đêm rồi. Cảm ơn mọi người đã theo dõi đến đây nhé. Từ giờ chắc mình sẽ livestream đều đặn hơn. Just only like it, you're having sex for breakfast, yeah. Just only like it, you're having sex for breakfast, yeah. Interest, you won't find a better than this. I swear, girl, if you leave, just let me know so I won't. Just let me know the interest. You won't find a better than this. I swear, girl, if you leave, just let me know so I won't look down. You, if you leave, just let me know the interest. You won't find a better than this. I swear, girl, if you leave, just let me know so I won't look down. You, if you leave, just let me